Chương trình bình luận quân sự phần 1. Thống gió APEC và hy vọng hòa bình trên dòng nước đàm phán. Kính thưa quý cô bác gần xa, bà con mình lại gặp nhau trong chương trình bình luận quân sự. Tôi là Phú Lam, người chèo xuồng đưa tin giữa dòng thời sự. Bây giờ chúng ta cùng nổ máy xuôi dòng thôi. Hội nghị APEC năm nay 2025 sẽ được tổ chức tại thành phố Gyeongju, Hàn Quốc, nơi sóng biển vỗ bờ như tiếng lòng của những cuộc đàm phán đang đến gần. Diễn ra trong hai ngày 31 tháng 10 và 1 tháng 11. Hội nghị lần này không chỉ là nơi gặp gỡ của các nhà lãnh đạo, mà còn là nơi gieo mầm hy vọng cho một cuộc gặp gỡ lịch sử. Giữa lúc thiên hạ còn đang bàn tán về cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, thì lại nổi lên một đám mây mù khác. Liệu có cuộc gặp lần thứ tư giữa ông Trump và lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un hay không? Lần cuối hai ông gặp nhau là vào tháng 6 năm 2019, tại khu phi quân sự DMZ, nơi những con rạch chia đôi hai miền Triều Tiên. Từ đó đến nay, dòng nước đàm phán hạt nhân như bị đóng băng, không một con cá nào bơi qua được. Chính nước chủ nhà Hàn Quốc đang thả lưới hy vọng. Trong cuộc phỏng vấn độc quyền với CNN ngày 23 tháng 10, Tổng thống Lee Jae-myung bày tỏ mong muốn ông Trump sẽ đóng vai trò như chiếc ghe hòa bình, chèo qua những khúc sông đầy đá ngầm của bán đảo Triều Tiên. Dù ông Lee cũng thừa nhận khả năng gặp gỡ tại APEC là thấp, nhưng những tín hiệu từ Bình Nhưỡng, Washington và Seoul như những con cá nhỏ đang tụ về một khúc sông, báo hiệu có thể có một cuộc gặp lần thứ tư. Hôm nay, ta sẽ cùng nhau dỡ từng trang lục bình trôi của mối quan hệ Mỹ-Triều, xem thử liệu ông Trump và ông Kim có thể ngồi lại bên bờ đàm phán hay không. Để hiểu vì sao cuộc gặp lần thứ tư lại khiến thiên hạ xôn xao như cá gặp nước lũ, ta cần nhìn lại 3 lần gặp trước và 6 năm trời ngoại giao đóng băng. Mối quan hệ giữa ông Trump và ông Kim như hai con cá lớn từng lao vào nhau giữa dòng, tung ra những lời đe dọa như sấm chớp giữa mùa giông. Ông Trump từng gọi ông Kim là người tên lửa, dọa sẽ xóa sổ Triều Tiên. Vậy mà, như nước đổi dòng, hai ông lại quay đầu, gặp nhau lần đầu tại Singapore tháng 6 năm 2018, một cuộc gặp gây chấn động như cá lóc nhảy khỏi mặt nước. Kết quả là một bản tuyên bố chung, ngắn gọn nhưng mang tính biểu tượng cao, cam kết hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Dù bị chê là mơ hồ, nhưng nó đã phá vỡ lớp băng dày như bùn lầy giữa hai quốc gia. Tiếp đó là cuộc gặp thứ hai tại Hà Nội tháng 2 năm 2019, nơi được kỳ vọng là sẽ biến lời nói thành hành động. Nhưng tại đây, dòng nước lại chia hai nhánh. Mỹ thì muốn Triều Tiên bỏ hết kho vũ khí để đổi lấy việc gỡ bỏ trừng phạt. Triều Tiên thì chỉ muốn tháo dỡ tổ hợp Yongbyon để đổi lấy nới lỏng kinh tế. Hai bên không tìm được điểm giao nhau, như hai chiếc xuồng đi ngược dòng, đành rời đi tay trắng. 4 tháng sau, tháng 6 năm 2019, ông Trump bất ngờ dùng Twitter mời ông Kim gặp mặt tại DMZ. Cuộc gặp chóng vánh, nhưng hình ảnh ông Trump bước qua làn bê tông sang đất Triều Tiên đã trở thành biểu tượng như người nông dân bước qua bờ ruộng để bắt tay hàng xóm. Nhưng ngoại giao cá nhân không đủ sức kéo chiếc xuồng chính sách vượt qua dòng nước xoáy. Từ đó đàm phán rơi vào bế tắc. Triều Tiên quay về chiến lược tự lực cánh sinh, đóng cửa biên giới vì Covid-19, tập trung phát triển vũ khí hạt nhân. Trong khi đó, thế giới thay đổi như nước lớn tràn đồng, Mỹ và Trung Quốc cạnh tranh gay gắt. Nga xâm lược Ukraine năm 2022. 6 năm bế tắc khiến những tín hiệu ngoại giao gần đây, dù nhỏ như cá lồng tông, cũng trở nên đáng chú ý. Giới quan sát cho rằng chuỗi sự kiện bắt đầu từ tháng 8 năm nay. Trong chuyến công du đầu tiên sau khi đắc cử, ông đi gặp ông Trump và nói mong một ngày ông Trump chơi golf với ông Kim. Ông Trump đáp, một ngày nào đó tôi sẽ gặp ông ấy, lời nói như thả câu giữa dòng. Không khẳng định, không phủ nhận, nhưng đầy thiện chí. Đầu tháng 9, ông Kim đến Bắc Kinh dự duyệt binh, củng cố quan hệ với Trung Quốc như người đi chợ tìm thêm bạn hàng trước khi ra sông lớn. Ngày 22 tháng 9, ông Kim tuyên bố sẵn sàng gặp ông Trump, nhấn mạnh mối quan hệ cá nhân tốt đẹp, từng trao đổi 27 lá thư như hai người bạn thả thuyền giấy qua dòng kênh. Một tuần sau, ngày 29 tháng 9, Thứ trưởng Ngoại giao Triều Tiên xuất hiện tại New York, tham dự Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, chuyến đi đầu tiên kể từ năm 2019. Đây là dấu hiệu rõ ràng cho thấy Bình Nhưỡng đang quay lại với ngoại giao đa phương. Trong toàn bộ quá trình phá băng, Seoul đóng vai trò trung gian tích cực. Tổng thống Lee, nước chủ nhà APEC, đang chèo xuồng giữa dòng căng thẳng liên triều, mong một cú đột phá để hạ nhiệt. Ngày 23 tháng 10, ông Lee dùng cuộc phỏng vấn CNN để thúc đẩy vai trò hòa giải của ông Trump như người thợ gặt mong trời yên để thu hoạch mùa lúa.
Theo phân tích, hàng loạt tín hiệu ngoại giao không phải ngẫu nhiên, mà là kết quả của chiến lược từ ba bên Hàn Quốc, mong hội nghị Mỹ-Triều sẽ tạo động lực cho đối thoại liên triều. Washington thì kỳ vọng ông Trump sẽ ghi thêm chiến thắng ngoại giao, củng cố hình ảnh tổng thống vì hòa bình. Phần 2. Ông Trump, người thả lưới hòa bình giữa dòng nước xoáy. Thưa quý bà con, theo lời của giáo sư Mason Ritchie, dưới thời ông Trump, nước Mỹ đã cho thấy họ có thể tạm gác mục tiêu phi hạt nhân hóa ngay lập tức, coi đó như một cái lưới dài thả về tương lai. Nhận định này không phải là nói cho vui miệng, mà có cơ sở rõ ràng như nước sông chảy xuôi. Bởi lẽ, kể từ khi ông Trump chèo lại về tòa Bạch Ốc hồi tháng Giêng, tính tới nay mới tròn 9 tháng, mà ông đã làm được khối việc cho hòa bình thế giới. Người ta gọi ông là tổng thống vì hòa bình, nhưng người nông dân được tiếng là biết hòa giải chuyện làng xóm. Tháng 2, vừa nhậm chức chưa đầy 1 tháng, ông đã làm trung gian cho thỏa thuận hòa bình giữa Rwanda và Congo, cuộc xung đột kéo dài hơn 30 năm. Như hai dòng sông mãi không chịu hòa vào nhau. Đến tháng 6, thỏa thuận được ký tại Washington, như hai bên cùng chèo xuồng về một bến. Tháng 5, ông lại đứng giữa làm cầu nối cho Pakistan và Ấn Độ, hai quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân, từng đối đầu như hai con cá mập tranh lãnh địa. Tháng 6, phối hợp với Israel, ông Trump khiến chương trình hạt nhân của Iran yếu đi, buộc Tehran phải quay đầu về bàn đàm phán. Tháng 7, ông giải quyết xung đột biên giới Thái Lan, Campuchia, như người đi gỡ lưới mắt giữa hai bờ ruộng. Tháng 8, ông Trump lại làm trung gian cho Armenia và Azerbaijan ký tuyên bố hòa bình tại Bạch Cung, mở cửa biên giới đóng băng từ thập niên 1980. Tháng 10, ông công bố kế hoạch hòa bình 20 điểm cho Gaza như một bản đồ dẫn đường qua vùng nước xoáy. Kế hoạch này giúp trao trả con tin, thúc đẩy Israel rút quân Hamas giải giáp. Dù còn vài đợt sóng gió, nhưng lộ trình hòa bình đã rõ như nước trong mùa lũ. Song song đó, ông Trump cũng đang chèo xuồng giữa dòng chiến sự Nga-Ukraine. Dù chưa có đột phá, nhưng nỗ lực ấy được xem là trọng tâm. Với bản thành tích ngoại giao như vậy, việc ông Trump muốn giải bài toán Triều Tiên, bài toán đã nằm lặng như cá dưới đáy ao suốt mấy chục năm, là điều dễ hiểu. Về phía Bình Nhưỡng, ông Kim cũng có toan tính chiến lược. Các chuyên gia cho rằng ông muốn Mỹ nới lỏng trừng phạt và công nhận vị thế ngoại giao của Triều Tiên. Giáo sư Park Jung-go nhận định ông Kim đang tìm cơ hội thể hiện vị thế, như khi ông xuất hiện ngang hàng với ông Tập Cận Bình và ông Putin tại Bắc Kinh hồi tháng 9. Vì thế, chiến lược của Triều Tiên đã thay đổi như nước lớn tràn đồng. Trong 6 năm qua, họ phát triển kho vũ khí hạt nhân, mở rộng cơ sở sản xuất vật liệu phân hạch, bất chấp áp lực quốc tế. Từ năm 2019, sau khi Thượng đỉnh Mỹ, Triều thất bại, Triều Tiên tăng tốc thử nghiệm tên lửa. Trong đó có Bogusun-3, loại tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm. Năm 2020, Mỹ ước tính Triều Tiên có từ 20 đến 60 đầu đạn hạt nhân, sản xuất thêm 6 đầu mỗi năm. Giai đoạn 2020 đến 2021, họ công bố kế hoạch quốc phòng 5 năm, phát triển tàu ngầm hạt nhân và tên lửa mang nhiều đầu đạn. Tháng 9 năm 2022, họ ban hành luật cho phép sử dụng hạt nhân ngay nếu quyền chỉ huy bị đe dọa, tức là có thể đánh phủ đầu. Năm 2023, họ thử nghiệm Hwasong 17 và 18, tên lửa liên lục địa dùng nhiên liệu rắn, dễ di chuyển, khó phát hiện. Năm 2024, họ công khai cơ sở làm dầu uranium mới, thử nghiệm Hwasong 19. Báo cáo tháng 7 năm 2024 cho thấy họ có đủ vật liệu để chế tạo 70 đến 90 đầu đạn, đã hoàn chỉnh khoảng 50 cái. Tháng 3 năm 2025, Triều Tiên công bố tàu ngầm hạt nhân chiến lược. Đến lễ duyệt binh 10 trên 10, họ giới thiệu Hwasong 20, tên lửa mạnh nhất, có thể mang nhiều đầu đạn, vươn tới bất kỳ nơi nào trên đất Mỹ. Đây là lời răn đe như tiếng sấm giữa mùa khô. Với vị thế ấy, ông Kim đến bàn đàm phán như người chủ ghê lớn, không còn là khách vãng lai. Sự tự tin ấy còn đến từ mối quan hệ khăng khít với Bắc Kinh và Moscow. Cuộc gặp Trump, Kim bên lề APEC ngày 30 tháng 10 được xem là chìa khóa. Bắc Kinh có thể thúc đẩy hoặc ngăn cản, tùy theo chiến lược địa chính trị. Lợi ích của Bắc Kinh không phải là phi hạt nhân hóa hoàn toàn, mà là tránh chiến tranh nóng hoặc sự sụp đổ của Bình Nhưỡng, như người giữ đê không muốn nước vỡ tràn. Do đó, thúc đẩy cuộc gặp thượng đỉnh là cách để quản lý khủng hoảng, giữ lá bài Triều Tiên trong tầm tay, không để nó thành ngòi nổ. Phần 3. Trận địa ngoại giao khi nước lớn giăng lưới trên dòng sông Triều Tiên. Thưa bà con, biên giới Triều Tiên,
Trung Quốc chẳng phải là nơi sống yên biển lặng. Nếu một ngày nào đó, chiến tranh bùng lên giữa Triều Tiên và Liên minh Mỹ, Nhật, Hàn, thì chẳng khác nào nước lũ tràn về sát nách Bắc Kinh. Một cuộc khủng hoảng nhân đạo ngay vùng Đông Bắc, nơi có những cánh đồng công nghiệp trù phú của Trung Quốc, sẽ là điều Bắc Kinh không hề mong muốn. Những trung tâm đầu não, những thành phố ven biển phát triển nhất của Trung Quốc nằm gần bán đảo Triều Tiên như ruộng sát mé sông. Bắc Kinh không muốn chiến tranh làm tê liệt thương mại, khiến dòng chảy kinh tế bị nghẽn như kênh mương mùa hạn. Lý do thứ hai, Bắc Kinh muốn nâng cao vị thế toàn cầu, khẳng định vai trò như người giữ cọc giữ dòng. Bằng cách thúc đẩy đàm phán, họ vừa thể hiện mình là trung gian hòa giải có trách nhiệm, vừa làm suy yếu ảnh hưởng của Mỹ, lại đảm bảo có một cái ghế quan trọng trong mọi thỏa thuận. Trung Quốc sắp có cuộc gặp thượng đỉnh với Mỹ tại APEC, lại có mối quan hệ chiến lược gần gũi với Triều Tiên, như người có dây neo giữ chiếc ghe Bình Nhưỡng. Tuy nhiên, Bắc Kinh cũng có lý do để ngăn cản cuộc gặp Trump, Kim. Họ lo sợ nếu hai ông bắt tay mà không có mình, thì lá bài Triều Tiên sẽ tuột khỏi tay như cá lóc nhảy khỏi lưới. Một thỏa thuận không có Trung Quốc sẽ làm Bình Nhưỡng bớt phụ thuộc vào Bắc Kinh, khiến ảnh hưởng chiến lược của họ trên bán đảo này bị xói mòn. Bắc Kinh vẫn xem Triều Tiên là quân cờ để mặc cả với Mỹ, Nhật và đặc biệt là Hàn Quốc. Khi cần họ thả Triều Tiên ra gây hấn, khi cần họ kìm lại như người giữ dây cột trâu. Nhiều người cho rằng Triều Tiên làm gì, nói gì, phần lớn đều có bóng dáng của Bắc Kinh phía sau. Dạo gần đây, Triều Tiên đã dần thoát khỏi cái bóng của Trung Quốc, tiến gần hơn với Nga. Mà quan hệ tốt với Nga lại càng thúc đẩy đàm phán với Mỹ. Vì chính Nga cũng đang muốn đàm phán với Mỹ. Và nếu Nga khuyên được Triều Tiên ngồi lại với Mỹ, thì Mỹ cũng sẽ mở cửa đàm phán cho Nga, một chiêu quen thuộc của ông Trump, như người thả mồi dụ cá lớn. Việc Moscow và Bình Nhưỡng xích lại gần nhau là yếu tố thay đổi cuộc chơi. Chiến tranh Ukraine đã làm sâu sắc thêm mối quan hệ giữa Nga và Triều Tiên. Năm 2024, ông Kim và ông Putin tổ chức hội nghị thượng đỉnh tại Bình Nhưỡng, ký hiệp ước đối tác chiến lược toàn diện, có điều khoản phòng thủ chung như hai người cùng chèo một chiếc xuồng. Triều Tiên trở thành nhà cung cấp đạn pháo và tên lửa cho Nga. Đổi lại, Nga cung cấp công nghệ quân sự nhạy cảm như vệ tinh, tàu ngầm, năng lượng lương thực và lá phiếu bảo trợ tại Hội đồng Bảo an. Mối quan hệ này, khi đặt cạnh vai trò của Trung Quốc, tạo nên một trục chiến lược rõ nét như dòng kênh chia ba nhánh. Chưa kể, Triều Tiên còn cử hơn 10.000 binh sĩ sang chiến đấu tại Kursk để hỗ trợ Nga. Hình ảnh ba nhà lãnh đạo tập cận bình, Putin và Kim Jong-un cùng xuất hiện tại quảng trường Thiên An Môn ngày 3 tháng 9 vừa qua là biểu tượng rõ ràng của một trục quyền lực đối đầu với thế giới dân chủ do Mỹ dẫn đầu. Nga cần vũ khí từ Triều Tiên, kinh tế từ Trung Quốc. Bắc Kinh thì dùng Bình Nhưỡng để đối phó với Mỹ, Nhật, Hàn, và lấy Nga làm đối trọng với phương Tây để phân tán sự chú ý khỏi vấn đề Đài Loan. Còn Triều Tiên thì cần công nghệ, năng lượng và bảo trợ ngoại giao từ cả hai nước. Nga và Trung Quốc đều có quyền phủ quyết tại Hội đồng Bảo an. Những mối quan hệ này đã giúp Triều Tiên nâng cao vị thế, khiến ông Trump gặp khó khăn hơn nếu muốn đưa ông Kim trở lại bàn đàm phán về phi hạt nhân hóa. Cái ngưỡng để thiết lập cuộc gặp thượng đỉnh giờ đã cao như con nước đầu mùa. Dù có đầy lý do để gặp nhau, nhưng cũng có thể phút chót lại hủy, chuyện ấy như gây ra giữa dòng gặp gió lớn. Phải quay đầu. Sự hỗ trợ từ trục Nga, Trung càng củng cố cho rào cản pháp lý mà Triều Tiên tự đặt ra. Luật hạt nhân ban hành tháng 9 năm 2022 xác nhận vị thế quốc gia vũ khí hạt nhân, cho phép sử dụng vũ khí phủ đầu nếu quyền chỉ huy bị đe dọa, nhưng người giữ lưỡi câu sẵn sàng giật cá bất kỳ lúc nào. Ông Kim đã mất 6 năm để hiện đại hóa kho vũ khí hạt nhân. Không dễ gì để ông ấy từ bỏ cái mà họ gọi là kim bài miễn tử, như người giữ chiếc ghe sinh mạng giữa dòng nước xoáy. Trong khi đó, Mỹ dưới thời ông Trump cũng không thể chính thức công nhận Triều Tiên là quốc gia hạt nhân, vì sẽ phá vỡ hiệp ước và châm ngòi cho cuộc chạy đua vũ trang tại Nhật và Hàn. Nếu Nhật và Hàn thấy Triều Tiên được công nhận, họ cũng sẽ phát triển vũ khí hạt nhân. Đông Á sẽ thành vùng nước toàn cá mập. Trước đã có Nga, Trung, Triều, Mỹ bảo trợ cho Nhật và Hàn. Này nếu Nhật và Hàn tự lo, thì khu vực này sẽ thành nơi ai cũng có lưỡi câu riêng, nguy cơ xung đột tăng cao. Câu hỏi mấu chốt là liệu ông Trump, người kiến tạo hòa bình, có tìm ra công thức linh động nào để lách qua những làn danh đỏ đó hay không? Hợp tác Nga, Trung, Triều là sự tính toán lợi ích. Mối quan hệ này vẫn có thể thay đổi nếu từng bên không còn thấy lợi ích chiến lược hoặc căng thẳng nội bộ tăng lên. Bắc Kinh cũng không dễ chịu khi thấy Triều Tiên tự tung tự tác.
Ván cờ trên bán đảo Triều Tiên giờ phức tạp hơn nhiều so với 6 năm trước. Giữa một Bình Nhưỡng tự tin với kho vũ khí và đồng minh, một Washington đang đuổi theo di sản hòa bình, và một Bắc Kinh đầy tính toán, mọi ánh mắt đang đổ dồn về hội nghị APEC tại Hàn Quốc. Chúng ta sẽ cùng chờ xem liệu ông Trump và ông Kim có gặp nhau không. Dù gặp hay không, thì bài toán hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên vẫn cần lời giải. Ông Trump có thể sẽ xúc tiến những bước đi tiếp theo, như cách ông ấy đã làm với Gaza, như cách ông ấy đang chèo xuồng giữa dòng chiến sự Ukraine. Phần 4. Chờ nước lớn rẽ sóng, hy vọng hòa bình giữa dòng xoáy địa chính trị. Thưa quý bà con, nếu như ông Trump có thể tháo được hai cái nút thắt lớn là chiến tranh Ukraine và cuộc khủng hoảng hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên, thì chẳng còn nghi ngờ gì nữa, ông sẽ trở thành vị tổng thống Hoa Kỳ vì hòa bình nhất thế giới, như người chèo xuồng vượt qua hai con nước xoáy dữ dội nhất của thời đại. Trong lịch sử, hiếm ai có thể giải quyết cùng lúc hai cuộc xung đột lớn như vậy. Nhưng bà con mình cũng biết, chuyện đời thì phải chờ xem nước chảy về đâu. Cá nhân chúng tôi thì có cái nhận định như sau, khả năng cuộc gặp giữa ông Trump và ông Kim xảy ra thì nó thấp hơn khả năng không xảy ra, như trời âm u mà chưa chắc có mưa. Chúng tôi nghĩ rằng ông Kim Jong-un hiện chưa sẵn sàng ngồi lại bàn đàm phán với ông Trump. Nhất là trong bối cảnh Nhật Bản vừa có tân thủ tướng, một người có quan điểm cứng rắn với các vấn đề địa chính trị ở Đông Á, đặc biệt là với Trung Quốc, trong khi Trung Quốc lại là nhà bảo trợ chính cho Triều Tiên. Tuy Hàn Quốc hiện có lãnh đạo mềm mỏng hơn, luôn thúc đẩy đối thoại như người thợ gặt mong trời yên để thu hoạch, nhưng Nhật Bản lại có người cứng rắn như gió mùa thổi ngược dòng. Cho nên tình hình khu vực cũng phức tạp như con nước lũ về bất ngờ. Chúng tôi mạnh dạn đánh giá rằng ông Trump và ông Kim sẽ không gặp nhau tại APEC lần này. Nhưng sau hội nghị, họ có thể có những tiếp cận, những kết nối như hai chiếc xuồng đi song song, chưa cập bến nhưng đã nhìn thấy nhau từ xa. Tất nhiên, đó chỉ là dự đoán của chúng tôi thôi. Còn quý vị nghĩ sao? Quý vị thử cho chúng tôi biết ý kiến của mình xem quan hệ giữa Hoa Kỳ và Triều Tiên sẽ thay đổi ra sao. Xin hãy để lại dưới phần bình luận như bà con mình góp ý cho nhau chuyện đồng áng. Cảm ơn quý cô bác đã đồng hành cùng Phú Lam đến cuối chương trình hôm nay. Chương trình xin phép được tạm dừng tại đây. Phú Lam xin chào và hẹn gặp lại trong kỳ tới, khi con nước thời sự lại dâng lên. Ta lại cùng nhau chèo xuồng đi tìm sự thật.